Chân dung người vợ bí ẩn của nghệ sĩ Quang Tèo. Nếu như trước đây, các bạn thường xuyên xem những số cuộc gặp nhau cuối tuần vào mỗi sáng thứ Bảy thì chắc chắn cái tên Quang Tèo không còn là một điều gì quá xa lạ. Anh cùng bạn diễn Giang Còi luôn trở thành một cặp đôi mang lại rất nhiều tiếng cười cho khán giả khắp mọi miền Nam Bắc. Nét diễn xuất vô cùng nhập tâm và tự nhiên của Quang Tèo trên sân khấu khiến mọi người lầm tưởng anh thực sự là một người nông dân chân chất, thật thà, chứ không phải là một nghệ sĩ, một sĩ quan quân đội. Nghệ sĩ Quang Tèo tên thật là Nguyễn Tiến Quang, sinh ngày 24 tháng 4 năm 1962 tại làng Cống Vòng, xã Mai Dịch, nay là phường Dịch Vọng Hậu, quận Cầu Giấy, Hà Nội. Nghệ sĩ ưu tú Quang Tèo tên thật là Nguyễn Tiến Quang, một nghệ sĩ thành danh trên lĩnh vực điện ảnh, truyền hình với những vai nông dân chân đất, cù lần, hài hước đáng yêu. Nhưng ít ai biết anh là một sĩ quan quân đội, công tác trong một đơn vị nghệ thuật quân đội là nhà hát kịch nói quân đội. Là nghệ sĩ có tên tuổi, nhưng Quang Tèo rất kín tiếng về đời tư. Mới đây, nghệ sĩ Quang Tèo đã có những chia sẻ về cuộc sống gia đình mình. Ít ai biết rằng, vợ chồng anh đã có hơn 10 năm chạy chữa hiếm con. Đứng trên sân khấu hơn 30 năm, Quang Tèo, nghệ sĩ ưu tú Tiến Quang đã trở thành một cây hài có thương hiệu đặc biệt trong lòng công chúng. Giống như trên sân khấu, Quang Tèo dễ gây thiện cảm với người đối diện bằng vẻ ngoài thân thiện, hài hước nhưng rất tình cảm. Bên cạnh đó, anh cũng ghi dấu ấn trong một số bộ phim truyền hình. Mới đây là vai trưởng thôn Bá trong phim Cô gái nhà người ta. Mặc dù lập gia đình khá muộn, nhưng Quang Tèo vẫn cảm thấy vô cùng hạnh phúc với một người vợ đảm đang và hai nhóc tỳ sinh đôi, nếp tẻ đều đủ. Vợ Quang Tèo không được xếp vào hạng tuyệt sắc giai nhân, nhưng luôn được anh nhắc đến cùng với sự hiền lành, đảm đang, hy sinh vì chồng con. Quang Tèo khá kiệm lời khi nhắc tới gia đình, vợ con. 38 tuổi, Quang Tèo kết hôn với một cô công nhân hiền lành, chất phác. Khi ấy, vợ chồng anh hãy còn hàn vi, phải ở nhà tập thể, đi xách từng xô nước sinh hoạt. Nghệ sĩ Quang Tèo cũng rất hiếm khi chia sẻ về đời tư. Được biết, anh kết hôn với bà xã vào năm 1990. Bà xã Quang Tèo là một người đảm đang, hiểu cho công việc đi sớm về muộn của chồng. Ít người biết rằng, vợ chồng Quang Tèo đã có khoảng thời gian dài hiếm muộn. 13 năm sau ngày cưới, cặp đôi mới có con. Vợ Quang Tèo sinh đôi một trai, một gái. Đến nay, cả hai con Quang Tèo đều đã vào cấp 3, nên anh cũng phải cố gắng làm việc để cho các con một cuộc sống đủ đầy. Khoảng thời gian chưa có con, với vợ chồng nghệ sĩ Quang Tèo rất mệt mỏi và áp lực. Tuy nhiên, anh không nghĩ đến chuyện ly hôn bà xã mà cả hai cùng cố gắng. Nói về thông tin đa tình, nghệ sĩ Quang Tèo phủ nhận vì trong hơn 10 năm chưa có con như vậy, nếu tôi đa tình không chung thủy thì đã bỏ bà ấy từ trẻ rồi. Nghệ sĩ Quang Tèo chia sẻ, do vợ sinh đôi, các con cần sự chăm sóc nhiều của mẹ, nên anh đã khuyên vợ nghỉ làm để dành toàn thời gian cho con. Các con tôi đã lớn hơn, nhưng tôi vẫn muốn vợ ở nhà chăm nom cho các cháu từng bữa ăn, giấc ngủ và đưa đón con đến trường. Nếu để vợ tôi đi làm cũng không có cơ quan nào đáp ứng được giờ giấc sinh hoạt của bọn trẻ. Sáng ra 7 giờ 30 phút đã cho các cháu đến trường, trưa 11 giờ 30 phút đón về lo cơm nước, chiều cho con đi học tiếp. Tôi cố gắng gánh thêm đồng lương cho vợ, miễn sao các con được chăm sóc tốt. Là đàn ông, vì vợ, vì con, tôi chấp nhận bươn trải. Quang Tèo tâm sự, dù phải gồng gánh, chèo lái kinh tế của cả một đoàn tàu, nhưng chính sự hy sinh của vợ đã khiến anh trân trọng như một báu vật. Anh tâm sự những lúc đùa vui lại hài hước gọi vợ mình là Cám. Trong mắt Quang Tèo, vợ luôn là người tạo cho anh cảm giác yên tâm và tự hào bởi sự chịu thương, chịu khó và bản tính hiền lành. Chị chu toàn mọi việc trong nhà khi anh vắng mặt nhiều ngày để quay phim. Khi được hỏi anh đi nhiều như vậy thì vợ có ghen không, Quang Tèo cho hay, vợ tôi hiền lành, không có thói quen ghen tuông hay soi mói. Cô ấy thường lo lắng cho sức khỏe của chồng khi di chuyển xa liên tục như vậy. Quang Tèo tâm niệm, một người đàn ông muốn thành công phải có hậu phương vững chắc. Vì vậy, anh luôn trân quý những gì bà xã đã làm vì mình. Cùng nhau ở bên nhau những lúc khó khăn nhất như việc mãi mới có con thì đến bây giờ, tôi vẫn nể phục cô ấy. Khi nào tôi đi làm về cũng cơm ngon, canh ngọt để chờ chồng con. Anh cho hay trưởng thôn Quang Tèo cho hay, mới nhìn thì ai cũng nghĩ tôi khó tính, nhưng thật ra tôi là người dễ tính lắm. Vợ tôi hay bảo, may mà ngày xưa anh không bỏ em, chứ nếu thế thì chết rồi nhỉ. Cho dù cô ấy không phải là người phụ nữ sắc nước hương trời, nhưng tính cách thì tuyệt vời. Cả thời tuổi trẻ tôi lăn lộn đi làm, mệt mỏi vì chạy show cũng vì lo cho gia đình. Đến bây giờ, tôi vẫn chưa bù đắp gì cho cô ấy cả, vì cũng đi suốt. Vì thế, tranh thủ những lúc không đi diễn, tôi chỉ quẩn quanh ở nhà dọn dẹp, chăm sóc con cùng vợ. Nếu không phải cô ấy, thì không biết đời tôi sẽ ra sao. Quang Tèo chia sẻ cách đây hơn 10 năm. Anh còn ở trong một căn phòng thuộc khu tập thể của cơ quan, rộng khoảng 16 mét vuông, không có công trình phụ. Mỗi sáng, nam nghệ sĩ lấy xô đi xách nước phục vụ cho sinh hoạt gia đình. Nhiều người nhìn vào đều lắc đầu vì nghệ sĩ gì mà khổ quá. Lúc đó, điều duy nhất tôi nghĩ đến là phải phấn đấu để thoát khỏi cảnh cơ cực ấy. Tôi thậm chí không nghĩ đến chuyện sinh con, nghệ sĩ Quang Tèo chia sẻ.
Lúc tính tới chuyện sinh con mãi vợ chồng anh lại không có. Lúc đó, nghệ sĩ Quang Tèo cũng chỉ nghĩ đơn giản thôi, con cái là của trời cho nên anh cũng không sốt ruột. Nhưng chờ mãi, cuối cùng bạn đài động. Quang Tèo cũng thật thà bảo, hơn 10 năm hai vợ chồng ngóng trông con cái, cũng có lúc mệt mỏi, nhưng anh không buông tay vợ. Họ cùng nhau vượt qua những quãng thời gian khó khăn, cả về vật chất lẫn tinh thần, đặc biệt là những lời dị nghị của người đời. Đi diễn hết việc là tôi về, tôi ngại nhất đến chỗ đông người, ai cũng hỏi chuyện con cái. Mệt mỏi nhất là năm hết Tết đến, họ hàng đến chúc nói động chạm lắm, dù biết mọi người có ý tốt, nhưng vẫn buồn. Tôi nghĩ đơn giản mình chưa có con chạy chữa đến khi nào có, Quang Tèo chia sẻ. Dù ở nhà nhưng vợ Quang Tèo không phải là tuýp phụ nữ hay ghen, lúc nào chị cũng động viên chồng cố gắng cày cuốc cải thiện cuộc sống. Anh nói, những người đàn ông khác khi đi chơi tối phải căn giờ về, còn tôi tối nào ở nhà là vợ cứ sốt đùng đùng. Cô ấy lo tôi không đi diễn vì không còn hai con, Nguyễn Ngọc Phương Linh và Nguyễn Lê Minh là gia tài lớn nhất của vợ chồng Quang Tèo. Anh chia sẻ, hai con đều ngoan, nghe lời bố mẹ, chăm học và không ham chơi. Nói về vợ, Quang Tèo luôn dành những lời yêu thương nhất, bởi vì cô ấy đã hy sinh để nghỉ làm ở nhà làm ô xin không lương. Cát xê của tôi không cao bằng nhiều nghệ sĩ hài khác như anh Xuân Hinh hay Xuân Bắc, Tự Long, Chiến Thắng, Vượng Dâu, nhưng được cái tôi đi diễn đều, có thể nói là dày sâu. Được đi diễn nhiều là niềm hạnh phúc với tôi rồi, Quang Tèo tiết lộ. Sau nhiều năm đi diễn, nghệ sĩ Quang Tèo cũng tự tạo được cơ ngơi khủng. Trước đây, gia đình anh sống trong một căn nhà nhỏ rộng 35 m² do bố mẹ để lại ở Làng Vòng, quận Cầu Giấy. Hiện nay, Quang Tèo và vợ con đang ở trong một căn hộ rộng rãi 200 m² ở khu đô thị Mỹ Đình, Hà Nội trị giá 7 tỷ đồng. Ngoài ra, Quang Tèo còn một khu trang trại nghỉ dưỡng rộng hơn 1.000 m² ở xã Đồng Trúc, huyện Thạch Thất. Không đồ hiệu, Quang Tèo có niềm đam mê xế hộp, anh liên tục đổi xe, đều là những dòng xe đắt đỏ. Đại gia chân đất này khiến công chúng trầm trồ khi đầu năm 2018 tậu chiếc xế hộp có giá khoảng 1 tỷ đồng, đến cuối năm lại lên đời bằng chiếc xe mới màu đen. Hơn nữa anh chia sẻ đây là chiếc xế hộp thứ 9 nam nghệ sĩ từng sở hữu. Thậm chí Quang Tèo còn hài hước nhận định mình là một trong những nghệ sĩ hài đầu tiên của miền Bắc mua xe ô tô. Tới đây thôi, hy vọng đã mang đến cho các bạn thật nhiều thông tin hữu ích và hãy bình luận những ý kiến riêng của các bạn ở phần comment ở phía dưới nhé. Đừng quên bấm like, đăng ký kênh Thông tin người nổi tiếng để luôn luôn ủng hộ. Xin chân thành cảm ơn, chúc các bạn có một ngày thật là vui vẻ, thật nhiều hạnh phúc và luôn luôn nhiều sức khỏe.